Hello, xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với Thợ Săn Nghiệp Dư. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn một số cái từ khóa tìm kiếm phổ biến mà mình hay sử dụng trên Pinterest nha. Thì khi mà mình tìm kiếm ở trên Pinterest thì chủ yếu là mình tìm kiếm bằng tiếng Anh. Thì các bạn sẽ lấy cái tên của các thể loại hình xăm á, các bạn thêm chữ tattoo design vô. Thì mình ví dụ thử một số cái thể loại mà bây giờ đang phổ biến nha. Thì nó chỉ đơn giản như vậy thôi à. Quan trọng là các bạn phải tìm ra cái từ khóa để mà tìm kiếm ở trên Pinterest. Có một cái này ở trên Pinterest đó là nó là một cái trang tổng hợp những cái hình ảnh của người khác. Khi mà mới vào làm xăm á, thực sự không thể nào tránh khỏi việc lấy hình của người khác xăm được. Ví dụ giống như bản thân mình đi, ở những cái giai đoạn đầu đang học xăm của mình là mình muốn học hỏi cái kỹ thuật đó. Ví dụ giống như mình lấy đại một cái hình dot quần nào đi, lúc đó mình đâu có biết dot quật là gì, hay là đâu có biết vẽ hay là sáng tác như thế nào đó. Thì mình sẽ lấy cái hình đó về để mình học hỏi cái kỹ thuật và mình test thử cái kỹ thuật từ cái hình đó. Thì những cái hình đó là những cái hình mà mình đăng lên để mình tuyển mẫu, nó sẽ không có chi phí, hoặc là chi phí chỉ ở mức kim mực thôi. Ý kiến của mình đó là những cái hình nào mà nó đã quá phổ biến rồi, mấy cái mẫu hoa hồng rồi đầu lâu rồi này kia á, thì các bạn có thể lưu một cái mẫu nào đó về rồi biến chuyển nó lại thì mình vẫn xài bình thường, không có vấn đề hết. Nhưng mà những cái hình mà nó đã có cái nét đặc trưng của cái người vẽ ra nó thì mình nghĩ là không nên sử dụng, hoặc là nếu các bạn bắt buộc phải sử dụng thì nên nhắn tin cho cái người đó để hỏi xin phép, coi là người đó có đồng ý không. Mình ví dụ như là những cái hình ở đây đi nha, nó có một cái nét rất là đặc trưng của cái artist đó rồi, thì nó không phải là một cái thể loại hình xăm nữa mà nó là cái phong cách riêng của người ta luôn, cho nên là thật sự rất là khó để mà lấy cái đó về mà chế cháo nó ra thành cái khác. Nó là cái dấu ấn của người ta rồi thì mình nghĩ là nên tôn trọng cái sản phẩm trí tuệ đó. Mình nghĩ là vẽ nó cũng là một thứ gì đó quan trọng. Thì giống như các bạn để ý rồi á, những cái anh chị mà xăm rất là đẹp á thì họ có một cái nền tảng về bên mỹ thuật rất là vững. Thì đó là bản thân mình đó, là mình không có biết vẽ hay là biết gì về vẽ trước đó hết, cho nên là cái đoạn đường mình đi nó rất là lộn xộn. Nên mình nghĩ bạn nào mà chưa bắt đầu học xăm hay là chưa có biết xăm là cái gì luôn á thì nên bắt đầu từ cái mảng mỹ thuật trước. Nắm chắc cái mảng nghệ thuật đó, rồi khi mà mình bắt đầu mình làm xăm á, thì các bạn sẽ đi rất là nhanh và rất là gọn gàng luôn. Thì đó là những gì mình muốn chia sẻ và cái ý kiến của mình ngày hôm nay. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, nhớ cho mình một subscribe để ủng hộ channel nha. Bye bye.